Sĩ Luân xin được hát một đoạn nhỏ để cổ vũ tinh thần cho tất cả anh em Xe Đài ngày hôm nay. Hãy sớm vui lên đi bạn ơi, quên đi những ngày dài vì cuộc sống đang chờ ta. Hãy hát cho quên đi sầu lo, quên đi những muôn phiền, vai sống trong tình yêu trái tim mình. Xe Đài Vai, thổi bừng cảm hứng. Xe Đài Vai, thổi bừng cảm hứng.